tại sao tất cả các đạo diễn lớn đều để mắt đến Đàm Tùng Vận? Đàm Tùng Vận đã trở thành một nữ diễn viên hiếm hoi, chất lượng cao trong ngành giải trí Trung Quốc nhờ không xì căng đan, kỹ năng diễn xuất thực thụ và sản phẩm ổn định. Hơn một thập kỷ qua, cô đã duy trì được danh tiếng vững chắc trong lòng khán giả và sự tin tưởng của các nhà đầu tư, tránh xa cả sự nổi tiếng nhất thời lẫn xì căng đan. Bằng rating và độ nổi tiếng của mình, Đàm Tùng Vận đã chứng minh rằng trong mắt giới đầu tư, sự ổn định có giá trị hơn sự nổi tiếng đột phá. Cô ấy chưa từng vướng vào bất kỳ xì căng đan nào trong hơn 10 năm hoạt động trong ngành. Các bộ phim của cô ấy có sức hút lâu dài và có thể được phát lại. Cô ấy có thể đóng hàng nghìn vai từ phim cổ trang đến phim công sở, và cô ấy đã xây dựng được một đội ngũ diễn viên kỳ cựu hùng hậu mà không cần đến sự ồn ào hay tranh giành vị trí hàng đầu. Bạn có để ý thấy một hiện tượng đặc biệt thú vị trong ngành giải trí Trung Quốc những năm gần đây không? Những diễn viên được các nhà đầu tư liên tục rót vốn thường nổi tiếng rất nhanh nhưng cũng nhanh chóng lụi tàn. Sự sa sút của họ thậm chí còn nực cười hơn cả sự nổi lên như vũ bão. Nhưng có một nhóm người khác mà các nhà đầu tư đang để mắt đến, không phải vì những chủ đề được đảm bảo sẽ thịnh hành hay lượng fan hâm mộ hùng hậu, mà đơn giản vì việc lợi dụng họ vô cùng dễ dàng. Đàm Tùng Vận là một ví dụ điển hình của nhóm này. Lấy bộ phim truyền hình năm 2022 Hướng về gió làm ví dụ. Đối thủ của nó là ai? Nơi gió thổi của Lưu Diệc Phi và Lý Hiến, và Huyền thoại Sạn Điêu của Vương Hề Đế. Cả hai đều là những bộ phim đình đám. Về mặt logic, Tân Tống Vân và Vương Khai không được coi là những ngôi sao hàng đầu về độ nổi tiếng và sức hút. Nhưng điều gì đã xảy ra? Hướng về gió được phát sóng trên CCTV8, đạt tỷ lệ người xem vượt quá 2%, trở thành bộ phim truyền hình đô thị được đánh giá cao nhất trên CCTV8. Tỷ lệ người xem cao nhất trên Kuyun, một nền tảng phát trực tuyến của Trung Quốc, cũng vượt quá 2%. Và nó liên tục đứng đầu bảng xếp hạng độ phổ biến của DataWin. Thậm chí còn đáng kinh ngạc hơn, độ phổ biến của nó trên Iki vượt quá 8.500 và trên Tencent Video vượt quá 27.500, với cả hai nền tảng đều thu hút hơn 1 triệu bình luận. Bạn gọi điều này là gì? Đây chính là điều mà người ta gọi là vàng dòng không sợ lửa. Cho dù bạn có mua các chủ đề thịnh hành đến đâu, cũng không thể sánh được với sức mạnh điều khiển từ xa của khán giả. Những nhà tư bản sắc sảo đó biết cách tính toán mọi thứ tốt hơn bất kỳ ai. Phải chăng họ để mắt đến Đàm Tùng Vận chỉ vì cô ấy xinh đẹp? Ngành giải trí Trung Quốc thiếu phụ nữ xinh đẹp sao? Không, có phải vì khả năng diễn xuất huyền thoại của cô ấy? Tất nhiên cô ấy diễn xuất giỏi, nhưng có rất nhiều diễn viên kỳ cựu khác. Điều mà các nhà tư bản tìm kiếm ở cô ấy chỉ gói gọn trong một từ duy nhất, sự ổn định. Trước tiên hãy nói về rủi ro. Bạn đã bao giờ tính toán xem có bao nhiêu dự án trong ngành giải trí Trung Quốc đã bị hủy bỏ trong những năm gần đây vì scandal liên quan đến các diễn viên chính chưa? Phim đã quay xong nhưng không thể phát sóng, nhà quảng cáo rút vốn đầu tư, các nền tảng chịu tổn thất, và hàng trăm triệu nhân dân tệ đầu tư biến mất không dấu vết. Điều mà các nhà đầu tư sợ nhất là gì? Chính là kiểu mất kiểm soát này. Đàm Tùng Vận đã hoạt động trong ngành hơn một thập kỷ. Nếu bạn tìm kiếm tất cả các trang mạng xã hội của cô ấy, bạn có thể tìm thấy bất kỳ bằng chứng xác thực nào về hành vi sai trái không? Không xì căng đan, không thổi phồng, không tạo dựng hình tượng, không tranh giành thứ tự ghi danh, không giao dịch mờ ám. Khi Go Ahead gây sốt năm 2020, cả internet đều ghép đôi cặp anh em ruột. Các diễn viên khác có lẽ đã lao vào cuộc đua để nổi tiếng, nhưng cô ấy đã làm gì? Cô ấy chỉ tiếp tục quay phim và biến mất khi cần thiết. Các đối tác làm việc với cô ấy không cần phải dành ngân sách PR hay lo lắng về scandal nổ ra giữa đêm. Phẩm chất, không rủi ro, này là một nguồn lực quý hiếm trong môi trường hiện nay, nơi mà các vụ bê bối diễn ra thường xuyên. Hãy cùng bàn về lợi tức đầu tư. Phim truyền hình của Đàm Tùng Vận có thể không phải là loại phim gây sốt ngay từ đầu, nhưng chúng có một điểm chung, đó là sức hút bền vững và nền tảng vững chắc. Hãy nhìn vào những thành tích của cô ấy trong những năm gần đây. Năm 2020, Go Ahead là phim truyền hình được đánh giá cao nhất trên đài truyền hình Hồ Nam, đạt tỷ lệ người xem 1,189% trên nền tảng dữ liệu lớn nghe nhìn của Trung Quốc và liên tục vượt mốc 2% trên Kuyun. Năm 2022, Please Come Director xếp thứ 2 trên đài truyền hình rồng với tỷ lệ người xem tăng từ 0,38% lên 0,47%, trực tiếp thúc đẩy tỷ lệ người xem của bộ phim tiếp theo. Năm 2023, Toward the Wind đạt tỷ lệ người xem cao thứ 4 trong lịch sử CCTV-8 với tỷ lệ 1,877%, nhưng đó chưa phải là điều đáng kinh ngạc nhất. Điều đáng kinh ngạc nhất là vào tháng 8 năm 2025, đài truyền hình Hồ Nam đã phát lại bộ phim truyền hình Dưới quyền lực năm 2019 của cô ấy vào khung giờ chiều, và bản phát lại vẫn đạt được chuỗi 3 tuần liên tiếp thắng lợi, đứng đầu trong số các kênh truyền hình vệ tinh cấp tỉnh. Hãy suy nghĩ kỹ về điều này, một bộ phim 6 năm tuổi vẫn đạt được thành tích tốt khi phát lại, điều đó nói lên điều gì?
Điều này cho thấy lượng khán giả của cô ấy không chỉ đến từ người hâm mộ, đó là sự công nhận thực sự trên toàn quốc. Việc cả gia đình cô ấy sẵn sàng ngừng làm việc vì cô ấy mới là điều quý giá nhất trong mắt các nhà đầu tư. Có người cho rằng gương mặt trẻ thơ của Đàm Tùng Vận hạn chế khả năng diễn xuất của cô. Điều đó có phần đúng, nhưng nếu bạn để ý kỹ đến những lựa chọn vai diễn của cô ấy, bạn sẽ thấy ngoại hình không hề hạn chế cô ấy. Trong Sao Under the Power Sao, cô vào vai Joan Jinxia, một cô gái trẻ thông minh, tham lam nhưng không ngây thơ. Cặp đôi 6 nhân dân tệ 1 cân tôm của cô với Jen Challenge vẫn rất nổi tiếng. Trong Sao Go Ahead Sao, cô vào vai Lee Chiên Chiên, một nữ sinh trung học. Ở tuổi 30, cô ấy đóng vai một cô gái 18 tuổi mà không hề gượng gạo. Trong Sao Please Call Me Director Sao, cô vào vai Ninh Meng, một thư ký không ngây thơ mà là một người phụ nữ mạnh mẽ, chăm chỉ, bề ngoài vâng lời nhưng bí mật, dám thách thức cấp trên. Trong Sao Toward the Wind Sao, cô vào vai Chen Xiao, một nữ phi công cá tính, dám yêu và ghét. Ở tuổi 32, cô ấy đóng vai một người phụ nữ thành đạt mà không hề có cảm giác không phù hợp. Trong bộ phim truyền hình năm 2025 Sao Huyền Thoại Tiểu Giao Sao, cô ấy đóng nhiều vai, bao gồm một cô gái loài người và công chúa Ninh An, đóng cùng Hậu Minh Chỉ, người kém cô 7 hoặc 8 tuổi, và cô ấy thậm chí trông còn trẻ hơn anh ta, nhưng vẫn không hề lạc lõng. Ngoài ra còn có Ta và Số Phận, chuyển thể từ tiểu thuyết đoạt giải văn học Mao Đôn của Lương Tiêu Sinh, trong đó cô ấy đóng vai chính Phương Vạn Trị, thể hiện nhân vật từ 20 đến 70 tuổi. Cô ấy xuất hiện không trang điểm vào vai một người phụ nữ thuộc tầng lớp lao động từ vùng núi Quý Châu, người cuối cùng vươn lên trở thành một nữ doanh nhân. Bạn đang nói với tôi rằng đây là điều bạn gọi là có phạm vi diễn xuất hẹp sao? Điều mà giới đầu tư thực sự coi trọng chính là mô hình kinh doanh của cô ấy. Trong suốt những năm hoạt động trong ngành, Đàm Tùng Vận chưa từng ký hợp đồng với bất kỳ công ty lớn nào. Cô luôn tự lập, điều hành studio riêng mà không có bất kỳ sự liên kết hay ràng buộc nào. Điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là cô ấy không cần phải bị ép nhận những vai diễn kém chất lượng, cũng không bị giới đầu tư gây áp lực phải đóng những bộ phim hứa hẹn lợi nhuận nhanh chóng. Cô ấy có quyền lựa chọn kịch bản của riêng mình. Hãy nhìn vào dàn diễn viên và ekip mà cô ấy đã hợp tác: Wang Kai, Jen Challenge, Lim Kang Sin, Hou Minh Hao, Trang Sinh Trân, Song Wei Long và thậm chí cả vai khách mời của Chao Lia Hing trong Seo Yao, cùng với các diễn viên kỳ cựu như Wang Jin Song và Liu Wei trong vai phụ trong Me and Me Fate. Dàn diễn viên ấn tượng này được xây dựng dựa trên danh tiếng và kinh nghiệm trong ngành của chính cô. Cô không theo đuổi các hợp đồng quảng cáo cao cấp hay cố gắng chen chân vào thế giới thời trang. Các mối hợp tác kinh doanh của cô rất ổn định. Ví dụ, cô đã hợp tác với các thương hiệu trong nước như Ilion trong nhiều năm và liên tục tổ chức các sự kiện ngoại tuyến chất lượng. Cách tiếp cận, tầm nhìn dài hạn này quả thực rất hiếm gặp trong bầu không khí hời hợt hiện nay của ngành công nghiệp giải trí Trung Quốc. Một điểm thú vị khác là một số người cho rằng vị thế của Đàm Tùng Vận chưa đủ cao, độ nổi tiếng của cô không thể so sánh với Yang Ji và Dilraba, và giá trị thương mại của cô không tốt bằng các nữ diễn viên sinh sau năm 1995. Điều này cần được xem xét từ hai khía cạnh. Đúng là cô ấy không có nhiều hợp đồng quảng cáo và sức mạnh bình chọn của người hâm mộ có thể không mạnh bằng các ngôi sao hàng đầu. Nhưng bạn đã bao giờ cân nhắc điều mà các nền tảng coi trọng nhất khi đầu tư vào một bộ phim truyền hình chưa? Đó là thu hút người dùng mới, chuyển đổi người xem thành thành viên và tạo ra doanh thu quảng cáo. Phim của Đàm Tùng Vận có thể có tỷ lệ người xem cao, nhưng lượng người xem trực tuyến của họ không thuộc hàng top. Ví dụ, Go Ahead đạt trung bình 17,28 triệu lượt xem mỗi tập sau khi loại bỏ các yếu tố không cần thiết, và Please Call Me Director đạt trung bình 12,97 triệu lượt xem, thấp hơn so với lượt xem trực tuyến thuần túy. Các nền tảng đang tính toán, họ cảm thấy doanh thu trực tiếp mà cô ấy mang lại cho nền tảng có thể không cao bằng các ngôi sao hàng đầu. Vì vậy đôi khi cô ấy gặp bất lợi về thứ tự xếp hạng, chẳng hạn như đứng cùng hạng với Từ Khai trong Em Đẹp Hơn Sao Trời, hoặc thậm chí bị xếp hạng thấp hơn. Nhưng câu hỏi đặt ra là, điều nào quan trọng hơn, tỷ lệ người xem trên truyền hình hay lượt xem trực tuyến? Tiêu chuẩn của các đài truyền hình và nền tảng luôn khác nhau. Phim truyền hình phát sóng trên kênh truyền hình vệ tinh cần có lượng khán giả rộng, sự công nhận trên toàn quốc và sức hấp dẫn đối với gia đình. Phim truyền hình trực tuyến cần sự thu hút, khán giả trẻ và tỷ lệ chuyển đổi trả phí. Khả năng thu hút cả hai đối tượng của Đàm Tùng Vận chứng tỏ giá trị không thể thay thế của cô ấy. Hãy xem những bình luận trực tuyến, người hâm mộ của cô ấy nói gì. Xem phim của Đàm Tùng Vận mà không cần do dự, diễn xuất của cô ấy rất chân thực và tự nhiên, xem thoải mái, không gượng gạo. Những bình luận này nghe có vẻ bình thường, nhưng trong phim truyền hình trong nước hiện nay, đạt được cụm từ không gượng gạo đã là khá hiếm. Có bao nhiêu bộ phim có diễn viên diễn xuất tệ đến mức khiến bạn muốn hét lên? Có bao nhiêu diễn viên nổi tiếng thậm chí không thể nói thoại một cách trôi chảy? Đàm Tùng Vận thì khác, cô ấy bắt đầu với một vai nhỏ như Chun Gairan trong Empresses in the Palace, xây dựng danh tiếng với vai diễn căng căng trong With You và dần chiếm được cảm tình của khán giả qua từng bộ phim.
Các nhà đầu tư lớn không theo dõi cô ấy vì số lượng chủ đề thịnh hành mà cô ấy tạo ra hôm nay, mà là liệu cô ấy có thể duy trì được sản lượng ổn định trong 5 đến 10 năm tới hay không. Trong thời đại mà phim truyền hình ngày càng ngắn hơn và diễn viên được thay thế nhanh chóng hơn, những người có thể vượt qua được chu kỳ đó mới thực sự là mục tiêu chất lượng cao. Đàm Tùng Vận đã tự tạo cho mình một vị thế vững chắc với tỷ lệ người xem cao, sự nổi tiếng toàn quốc và rủi ro bằng không. Cô ấy có thể không phải là người chạy nhanh nhất nhưng chắc chắn là người ít có khả năng thất bại nhất. Ngày 11 tháng 3, Đàm Tùng Vận, người đã lâu không xuất hiện trước công chúng, bất ngờ trở thành tâm điểm chú ý. Không cần bất kỳ chiêu trò quảng bá trước khi phim ra mắt hay hoạt động thu hút lượt xem nào, cô đã gây sốt trên mạng chỉ với một đoạn video hát trong một buổi biểu diễn lưu diễn. Sau khi xem, người xem vô cùng kinh ngạc và lập tức trở thành fan của cô. Trong mắt công chúng, Đàm Tùng Vận luôn sở hữu gương mặt trẻ trung, gần gũi, với đôi lông mày và đôi mắt đầy vẻ ngây thơ và hoạt bát, luôn khiến người ta cảm thấy cô vẫn còn sức hút của một thiếu nữ. Suốt những năm qua, cô chủ yếu xuất hiện trước công chúng qua những vai diễn ấn tượng và không ai ngờ rằng giọng hát của cô lại có thể lay động lòng người đến vậy. Chúng ta nhớ đến cô ấy với vai Câng Câng, cô gái hoạt bát và ngây thơ trong With You, thể hiện hoàn hảo sự nhút nhát và bướng bỉnh của một thiếu nữ, và Ly Chiên Chiên, cô gái được cưng chiều nhưng không hề hư hỏng trong Go Ahead, với diễn xuất tự nhiên và tinh tế đã chạm đến những cảm xúc sâu kín nhất trong lòng vô số người. Những vai diễn này khiến chúng ta nhớ đến tài năng diễn xuất của cô ấy, nhưng chúng ta lại bỏ qua tài năng ca hát tiềm ẩn sau hình ảnh một diễn viên. Cho đến chuyến lưu diễn này, khi cô ấy cất tiếng hát, cô ấy đã khiến mọi người kinh ngạc. Sau khi đoạn clip lan truyền rộng rãi, cư dân mạng lập tức tranh luận sôi nổi với nhiều ý kiến trái chiều thể hiện sự ngạc nhiên và ngưỡng mộ, tạo nên một bầu không khí cảm xúc mạnh mẽ. Hầu hết cư dân mạng đều bày tỏ sự kinh ngạc tột độ, thốt lên rằng cô ấy là một ca sĩ có tài năng nhưng lại bị lãng phí vào diễn xuất, và thừa nhận rằng họ không ngờ Đàm Tùng Vận lại hát hay đến vậy. Giọng hát nhẹ nhàng của cô có chất lượng chữa lành tự nhiên, thu hút người nghe ngay từ nốt nhạc đầu tiên. Một số cư dân mạng khác cho biết họ đã thích khả năng diễn xuất và tính cách của cô, nhưng giờ khi phát hiện ra cô ấy có thể hát hay, họ càng thêm yêu mến, nói rằng xinh đẹp, tốt bụng, diễn xuất giỏi và ca hát tuyệt vời, ai mà không yêu Đàm Tùng Vận chứ. Một số cư dân mạng cũng nhận xét một cách hợp lý rằng giọng hát của Đàm Tùng Vận không đạt trình độ chuyên nghiệp, nhưng rất chân thành, tự nhiên, trong trẻo và dễ chịu, không cần quá nhiều kỹ thuật. Giọng hát ấy vẫn khiến người nghe cảm nhận được sự chân thành, trọn vẹn, vẻ đẹp tự nhiên này còn dễ mến hơn cả màn trình diễn của các ca sĩ chuyên nghiệp và hiếm có hơn nhiều. Cảnh tượng này khiến tôi nhớ lại trải nghiệm của chính mình khi tham dự một sự kiện quảng bá trực tiếp. Ban đầu tôi chỉ đến đó để gặp một diễn viên mình yêu thích, nhưng tôi đã vô cùng bất ngờ trước tài năng của họ. Niềm vui bất ngờ đó vẫn còn in đậm trong ký ức tôi. Tôi luôn cảm thấy sức hút của Đàm Tùng Vận không chỉ nằm ở khuôn mặt trẻ thơ dễ thương và khả năng diễn xuất vững chắc, mà còn ở sự giản dị nhưng cuốn hút. Cô ấy không cố gắng phô trương, nhưng luôn biết cách làm mọi người ngạc nhiên một cách bất ngờ. Sự chân thành và khiêm tốn này chính là lý do cốt lõi khiến cô ấy luôn được mọi người yêu mến. Nhìn lại sự nghiệp diễn xuất của Đàm Tùng Vận, con đường của cô không hề suôn sẻ, nhưng cô luôn có những bước tiến vững chắc, từ những vai phụ ban đầu đến vị thế hiện tại là một nữ diễn viên tài năng có khả năng đảm nhận vai chính. Cô đã trau dồi kỹ năng diễn xuất qua từng dự án, chứng minh bản thân qua các nhân vật mình thủ vai. Những năm gần đây, cô đã giảm tốc độ hoạt động, thỉnh thoảng tham gia các sự kiện quảng bá và các hoạt động khác, và dù không xuất hiện nhiều trước công chúng, sự nổi tiếng của cô vẫn không hề suy giảm. Giờ đây, cô đã rũ bỏ vẻ ngây thơ thời trẻ và có được vẻ duyên dáng dịu dàng được thời gian mài giũa. Cô vẫn giữ vững hoài bão ban đầu, cần mẫn trau dồi kỹ năng diễn xuất, đồng thời thể hiện những tài năng tiềm ẩn, sống một cuộc sống mà mọi người đều ngưỡng mộ. Những người nổi tiếng thực sự được yêu mến không nổi bật nhờ một điểm sáng duy nhất, mà là nhờ sức hút đa diện của họ. Màn trình diễn bất ngờ của Đàm Tùng Vận tại một sự kiện quảng bá đã phá vỡ những định kiến của công chúng về cô, tiết lộ một khía cạnh rạng rỡ và tươi sáng hơn của cô. Ngoài sự nghiệp diễn xuất khiêm tốn và giản dị, sở hữu cả kỹ năng vững chắc và tài năng tiềm ẩn, Đàm Tùng Vận xứng đáng nhận được tất cả tình yêu và sự ngưỡng mộ, và chúng ta mong chờ nhiều bất ngờ hơn nữa từ cô ấy trong tương lai.